Xin chào tất cả mọi người. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học âm STR. Âm STR là một âm cũng khá là phổ biến trong văn nói hàng ngày. Đó là sự kết hợp của hai phần là âm S và âm TR. Khẩu hình miệng là chúng ta sẽ bành môi sang hai bên, sau đó đẩy thật mạnh âm S ra ngoài, cong môi hết cỡ và bật âm TR. Bây giờ mình sẽ thực hiện khẩu hình miệng của âm STR. Bây giờ chúng ta sẽ cùng ghép âm STR vào một số từ trong tiếng Anh. Từ đầu tiên là chúng ta từ khỏe. Chúng ta sẽ bật hai lần khẩu hình miệng của âm STR, sau đó sẽ vào từ strong, strong, strong. Tiếp theo đó chính là từ đường phố. Street, street, street. Tiếp theo đó chính là từ kỳ lạ. Strange, strange. Tiếp theo đó chính là từ sức mạnh. Strength, strength, strength. Tiếp theo là sẽ từ ống hút. Straw, straw. Chúng ta sẽ cùng ghép những từ này vào một số câu. Chúng ta sẽ có 5 câu. Câu thứ nhất là cậu bé rất khỏe mạnh. The boy is very strong, strong, strong. The boy is very strong, strong. The boy is very strong. Tiếp theo là chính là từ đường phố vắng tanh. The street is empty. The street is empty. Tiếp theo là chính là từ anh ấy trông rất kỳ lạ. He is very strange. He is very strange. Tiếp theo, tôi không có một chút sức lực nào cả. I do not have any strength. I do not have any strength. Strength. Tiếp theo là chính là từ hãy sử dụng cái ống hút này. Use the straw. Use the straw. Use the straw. Đó là về âm âm STR. Tiếp theo chúng ta sẽ tiếp theo là phần thử thách xoắn lưỡi. Chúng ta sẽ có 5 câu. Bây giờ mình sẽ đọc lần lượt 5 câu đấy. Câu thứ nhất. I struggle to stroll down strange streets. I struggle to stroll down strange streets. Câu thứ hai. Strong people stretch before training. Strong people stretch before training. Câu thứ ba. I drink strawberry milkshake through a straw.
I drink strawberry milkshake through a straw. Câu 4. Stress and struggle trips you of your smile. Stress and struggle strips you of your smile. Câu thứ 5. Strength through strange seasons. Strength through strange seasons. Đó là 5 câu trong thử thách xoắn lưỡi. Chúng ta sẽ cùng đọc lại 5 câu này với tốc độ nhanh hơn. I struggle to stroll down strange streets. Strong people stretch before training. I drink strawberry milkshake through a straw. Stress and struggle strips you of your smile. Câu thứ 5. Strength through strange seasons.